Nghệ sĩ ưu tú Minh Phụng từ cậu bé bán chuối chiên phải ngủ ngoài chùa, thành hoàng tử sân khấu cải lương, rồi đau đớn tận cùng trước khi mất với di nguyện chưa tròn. Bạn có bao giờ tự hỏi, sau những phút giây hào quang trên sân khấu, cuộc đời của một nghệ sĩ tài danh như Minh Phụng đã trôi qua như thế nào? Vào những năm tháng cuối đời, Minh Phụng không chỉ phải đối mặt với nỗi đau bệnh tật mà còn phải đưa ra quyết định đau lòng từ mặt chính người con gái của mình. Điều gì đã xảy ra với người nghệ sĩ khiến ông lựa chọn con đường cay đắng này? Và còn hơn thế, di nguyện cuối cùng của ông điều mà mãi 10 năm sau khi mất mới được hoàn thành. Hãy cùng album Người nổi tiếng bước vào câu chuyện đầy cảm xúc ấy và đừng quên nhấn vào nút đăng ký để không bỏ lỡ những video tiếp theo về cuộc đời của các nghệ sĩ nổi tiếng nhé. Từ mặt con gái, di nguyện chưa trọn nghệ sĩ ưu tú Minh Phụng và nỗi đau kéo dài hơn 10 năm mới hoàn thành. Minh Phụng, người được mệnh danh là hoàng tử sân khấu trong thời kỳ thập niên vàng của nghệ thuật cải lương, không chỉ được ngưỡng mộ bởi tài năng diễn xuất và giọng ca ngọt ngào, song song đó cuộc đời ông cũng chất chứa đầy nỗi thăng trầm. Dù mang trong mình nhiều nỗi đau thể xác, ông vẫn giữ trong tim những di nguyện sâu nặng mà phải 10 năm sau khi ra đi, di nguyện ấy mới được thực hiện. Gần 50 năm cống hiến cho sân khấu cải lương, Minh Phụng được khán giả nhớ đến như một kép đẹp với giọng ca sâu lắng và ngọt ngào, cùng một câu chuyện buồn về tình cha con đầy biến cố. Những tháng ngày cuối đời của Minh Phụng đau đớn vì bệnh tật nhưng cũng đong đầy tình cảm của khán giả và người thân. Tuy nhiên, có một nỗi buồn sâu kín, mối quan hệ phức tạp giữa ông và con gái Tiểu Phụng. Trước khi mất, nghệ sĩ Minh Phụng đã từ chối gặp con gái vì những mâu thuẫn gia đình, để lại trong lòng mọi người sự tiếc thương và bất ngờ. Khởi đầu gian khổ và con đường nghệ thuật, Minh Phụng, tên thật là Ngô Văn Thiệu, sinh năm 1945 tại Mỹ Tho trong một gia đình đông con. Từ khi còn rất nhỏ, ông đã phải trải qua cuộc sống khó khăn và bươn chải để giúp đỡ gia đình. Cậu bé Thiệu khi ấy mới 7 tuổi đã phải thức dậy từ sáng sớm để phụ mẹ gánh hàng ra chợ. Công việc chính sau giờ học của ông là bán chuối chiên và đậu phộng rang. Từ đó, Thiệu đã bộc lộ tài năng và đam mê với nghệ thuật, nhưng phải đến năm 15 tuổi, ông mới bắt đầu có cơ hội học nghề khi làm công việc nhắc tuồng. Nhờ giọng ca đặc biệt, ông nhanh chóng lọt vào mắt xanh của nhạc sĩ Hương Huyền, người giới thiệu ông vào đoàn hát Tân Đô. Tại đây, ông được bầu gánh đặt nghệ danh Tân Tiến và có vai diễn đầu tay là một nhà sư già trong vở Bến Tang Thương. Tuy nhiên, chỉ đến khi ông đổi nghệ danh thành Minh Phụng và gia nhập đoàn Kim Chung, sự nghiệp của ông mới thực sự khởi sắc. Thành công vang dội trong giới cải lương với gương mặt điển trai và giọng ca đầy cảm xúc, Minh Phụng nhanh chóng trở thành hoàng tử sân khấu được công chúng yêu mến. Ông đóng cặp với những nữ nghệ sĩ tên tuổi như Úc Bạch Lan, Bạch Tuyết, Mỹ Châu, Lệ Thủy và trở thành một hiện tượng trong giới cải lương thập niên 60 và 70. Thế nhưng, phải đến khi Lệ Thủy, Minh Phụng sóng đôi mới tạo nên hiện tượng trong giới cải lương miền Nam bấy giờ. Loạt vở Xin Một Lần Yêu Nhau, Kiếp Nào Có Yêu Nhau, Đêm Lạnh Chùa Hoang của cả hai đã tạo nên sức hút lớn đến nỗi báo giới Sài Gòn khi ấy phải gọi họ là cặp bảo biển đang dâng cao. Đêm nào đoàn có cặp bảo biển diễn là khán giả xem đông nghìn nghịt. Đĩa nào ra cũng bán chạy, tuồng nào ra cũng thắng lớn. Khu vực phía Nam bỗng chốc bị xáo động bởi cặp đôi tài danh này. Nhiều nữ sinh cúp học, nghỉ học để đi nghe thần tượng hát. Theo đó, hàng loạt câu chuyện bên lề bắt đầu được thêu dệt về hoàng tử sân khấu, về cặp bảo biển, tiên đồng ngọc nữ hot nhất lúc bấy giờ. Minh Phụng ghi dấu ấn trong hàng loạt vai diễn kinh điển và có các xê cao ngất ngưỡng. Sự kết hợp của ông với nghệ sĩ ưu tú Mỹ Châu trong nhiều vở diễn cũng tạo nên một cặp đôi nghệ thuật đình đám. Dù sự nghiệp thăng hoa, cuộc đời Minh Phụng lại không tránh khỏi những biến cố trong đời tư. Tình yêu đầy đau khổ với Mỹ Châu không được đáp lại, và cuộc hôn nhân đầy sóng gió với nghệ sĩ Diệu Huê khiến ông phải đối mặt với nhiều thử thách. Những biến cố gia đình và sự đau đớn cuối đời, cuộc sống cá nhân của Minh Phụng không hề êm đềm, nhất là trong những năm tháng cuối đời khi sức khỏe của ông suy sụp. Sự thất vọng lớn nhất của ông đến từ mối quan hệ với con gái Tiểu Phụng. Theo lời gia đình, trong khi ông đang lâm bệnh nặng, Tiểu Phụng đã có những hành động khiến ông đau lòng, như kêu gọi quyên góp từ bạn bè và người hâm mộ. Điều này khiến ông quyết định từ mặt con gái, dù đây là một quyết định đầy bi kịch và tổn thương. Dù vậy, trong những ngày cuối đời, nghệ sĩ Minh Phụng vẫn không ngừng lo toan cho gia đình. Ông cố gắng sắp xếp và đảm bảo rằng vợ và các con sẽ có một cuộc sống ổn định sau khi ông ra đi. Tình yêu và trách nhiệm của ông với gia đình vẫn luôn là điểm sáng giữa cơn bão của những bi kịch cá nhân. Di nguyện 10 năm mới hoàn thành ngày 29 tháng 11 năm 2008, Minh Phụng qua đời ở tuổi 63 sau nhiều năm chống chọi với bệnh tật. Trước khi mất, ông để lại một di nguyện cuối cùng,
đó là hoàn thành 2 vở cải lương nổi tiếng mà ông đã tham gia, Mùa thu lá bay và Xin một lần yêu nhau. Tuy nhiên, phải 10 năm sau, vào ngày 2 tháng 5 năm 2018, di nguyện này mới được thực hiện bởi nghệ sĩ Kiều Tiên, người vợ cuối cùng của ông. Kiều Tiên đã thực hiện 2 vở tuồng này như một cách để tôn vinh chồng mình và giữ gìn di sản nghệ thuật mà ông để lại. Các vai diễn chính trong vở đã được giao lại cho thế hệ diễn viên trẻ, bao gồm Kim Tiểu Long và con gái của Minh Phụng, Y Phụng. Việc quay phim và tổ chức buổi tiệc chia tay tại Nghĩa trang nghệ sĩ thành phố Hồ Chí Minh, nơi Minh Phụng yên nghỉ, đã tạo nên một khoảnh khắc vô cùng xúc động. Đó không chỉ là sự hoàn thành di nguyện của ông, mà còn là dấu ấn khó phai trong lòng người hâm mộ. Vẫn một tâm hồn nghệ sĩ đến phút cuối. Trên chiếc xe ca, người nhà vẫn cố sức bóp bóng hỗ trợ nhịp thở cho nghệ sĩ Minh Phụng, nhưng việc ấy chẳng tỏ ra có tác dụng gì. Về đến nhà, anh đã hoàn toàn bất động. Nghệ sĩ Kiều Tiên òa khóc, nhờ nghệ sĩ Lệ Thủy làm mặt cho chồng như một tục lệ trong giới nghệ sĩ. Giữa lúc ruột gan rối bời, thi hài chồng nằm đó, người nhà, bạn bè xung quanh, nghệ sĩ Kiều Tiên như giật mình, vội vàng chạy đi kiếm cái đầu tóc giả. Chị thổn thức, phải đội vô cho đẹp, ảnh sợ xấu lắm. Ảnh nói mình là nghệ sĩ, lúc nào khán giả cũng nhìn vô mình như tượng trưng cho cái đẹp. Vừa thoa son, phủ phấn cho thi hài nghệ sĩ Minh Phụng, người bạn diễn ăn ý từng được mệnh danh là cặp đôi bảo biển trên sân khấu kim chung với mình, nghệ sĩ Lệ Thủy vừa nói như dỗ dành, rồi nè, đẹp rồi nè, ra đi tươi tắn nghe anh. Nghệ sĩ Kiều Tiên khóc, kể, anh Minh Phụng mất lần này một phần vì ảnh là nghệ sĩ, sợ xấu, sợ phải cưa chân. Cách đây nửa tháng, ảnh đau quá, gia đình mới đưa vào chợ rẫy. Bác sĩ nói phải cưa chân mới giữ được mạng sống nhưng ảnh không cho. Qua giới thiệu, gia đình đưa ảnh qua Bệnh viện Đại học Y Dược để một bác sĩ từ Pháp về chạy chữa theo cách khác. Mấy ngày gần đây ảnh đau quá, hôn mê, gia đình lại đưa ảnh vào chợ rẫy, quyết định cưa bớt một khúc chân bị hoại tử vì suy tim, suy thận để giữ mạng sống cho ảnh, mà ảnh vẫn không qua khỏi. Ảnh đâu có muốn chết, ảnh vẫn mang tâm nguyện được sống thêm 2 năm nữa để nhìn đứa con trai út lấy vợ mà. Thẫn thờ, nghệ sĩ Lệ Thủy cho biết cách nay 10 ngày, khi chị vào thăm, nghệ sĩ Minh Phụng vẫn còn rất tỉnh táo. Anh vẫn đau đáu chuyện ca diễn, gặp gỡ khán giả. Anh hăng hái bàn tính với chị Tết này sẽ diễn nguyên tuồng Xin một lần yêu nhau. Anh nói lúc đang trên giường bệnh, tôi sẽ hát đến hơi thở cuối cùng. Căn bệnh suy thận hiện nay buộc tôi phải 3 ngày trong tuần đến bệnh viện chạy thận, nhưng tôi vẫn hết sức lạc quan vì bên tôi vẫn còn đồng nghiệp, khán giả yêu mến mình. Con gái nghệ sĩ ưu tú Minh Phụng, Y Phụng, ba tôi từng bán bánh mì, ngủ ngoài chùa. Diễn viên, ca sĩ Y Phụng cho biết cô luôn tự hào vì là con gái của nghệ sĩ ưu tú Minh Phụng. Cô cũng cảm động vì đến thời điểm hiện tại khán giả vẫn còn yêu mến giọng ca của ba mình. Những khán giả yêu thích bộ môn nghệ thuật cải lương đều biết cuộc đời gian khó của ba tôi. Lúc ba của tôi còn sống thường kể rằng ngày xưa gia đình của ba nghèo lắm, lại đông anh em nên không có chỗ ngủ. Thế là ba phải ra ngôi chùa trước hẻm ngủ với sư ông, ở trong chùa nhiều nên ba thuộc gần hết kinh kệ và tụng kinh giỏi lắm. 4 giờ sáng mỗi ngày, ba tôi mang theo rổ bánh mì đi khắp các con đường gần chợ thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, vừa rau vừa bán. Sau đó, ba về nhà phụ bà nội của tôi đem cá ra chợ bán. Ba thường hài hước nói rằng, chưa chắc mấy bà bán cá ngoài chợ làm cá sạch bằng ba đâu. Ngày đó, mỗi khi làm cá, ba cố ý ăn gian một chút thịt cá để đem về làm cá kho cho cả gia đình, thế là cả nhà có một bữa cơm ngon. Vì thế sau khi thành danh, ba vẫn trân trọng những ngày tháng vất vả. Mỗi khi ba về các tỉnh miền Tây hát, thấy các em học sinh hay cụ bà bán vé số trên phà, ba tôi đều mua hết mà không cần biết tờ vé số đó đã sổ hay chưa. Ba thường nói với tôi mỗi lần nhìn thấy bé trai tầm 8 đến 10 tuổi đi bán về hoặc đi nhặt bóng tennis là ba nhớ về hình ảnh tuổi thơ của mình. Nếu ai đã nghe bài Tân Cổ Nghèo thì đó chính là tâm sự cuộc đời của ba tôi đó. Nghệ sĩ tâm sự với khán giả về nghệ sĩ ưu tú Minh Phụng. Vậy mà đã hơn 15 năm kể từ ngày nghệ sĩ ưu tú Minh Phụng rời xa chúng ta. Thời gian trôi qua nhanh quá, phải không các bạn? Dù anh đã đi xa, nhưng hình ảnh và tiếng hát của hoàng tử sân khấu vẫn còn mãi trong ký ức của biết bao thế hệ khán giả yêu mến cải lương. Trong ngày kỷ niệm giỗ 15 năm của anh, nghệ sĩ nhân dân Thanh Điền đã đến dự thay cho nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ. Những lời chia sẻ của ông trong ngày giỗ thật xúc động. Thanh Điền nói rằng, dù đã nhiều năm trôi qua, nhưng anh Minh Phụng vẫn sống mãi trong lòng khán giả mộ điệu, trong những vở diễn mà anh đã từng cống hiến hết mình cho nghệ thuật. Có lẽ, với những người yêu cải lương,
Minh Phụng không chỉ là một nghệ sĩ tài hoa mà còn là biểu tượng của tình yêu và sự tận tụy với sân khấu. Nhớ về anh là nhớ về những năm tháng huy hoàng của cải lương, khi khán giả chật kín rạp để được lắng nghe giọng ca trầm ấm, sâu lắng của anh. Những vở diễn kinh điển trong nhân vật Áo Vũ Cơ Hàng đã ghi dấu ấn mạnh mẽ trong lòng khán giả và sẽ còn sống mãi với thời gian. Cuộc đời của Minh Phụng là câu chuyện về một nghệ sĩ không ngừng theo đuổi đam mê, vượt qua những gian truân trong cuộc sống để cống hiến cho khán giả. Dù anh đã rời xa, nhưng di sản mà anh để lại, tình cảm của người hâm mộ dành cho anh vẫn còn đó, không phai nhạt. Mong rằng, qua những dòng chia sẻ này, các bạn sẽ cùng tôi nhớ về nghệ sĩ Minh Phụng với tất cả tình yêu và sự trân trọng mà anh xứng đáng nhận được. Di sản mà Minh Phụng để lại cho nghệ thuật cải lương không chỉ là những vai diễn kinh điển, mà còn là niềm đam mê và tình yêu mãnh liệt với bộ môn nghệ thuật này. Ông đã truyền cảm hứng cho biết bao thế hệ nghệ sĩ, và sự cống hiến của ông sẽ mãi mãi được ghi nhớ. Cuộc đời nghệ sĩ Minh Phụng như một tấm gương phản chiếu sự gian truân, thăng trầm của người nghệ sĩ. Dù cuối đời chịu nhiều đau đớn, nhưng ông vẫn luôn giữ trong mình một trái tim yêu thương và trách nhiệm với nghệ thuật và gia đình. Câu chuyện về ông, về những mối tình, gia đình và di nguyện sau 10 năm mới hoàn thành sẽ luôn sống mãi trong lòng khán giả cải lương và những người yêu nghệ thuật. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện đầy xúc động về cuộc đời nghệ sĩ Minh Phụng. Nếu các bạn yêu thích video này, đừng quên nhấn nút thích và chia sẻ để nhiều người cùng biết đến. Và đặc biệt, hãy nhấn nút đăng ký kênh Album Người Nổi Tiếng cùng với biểu tượng chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo về cuộc đời và sự nghiệp của các nghệ sĩ tài danh. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Tôi đã sợ yêu rồi, từ khi tôi biết yêu. Tôi đã sợ yêu rồi, từ khi tôi biết thương. Từ khi tôi biết buồn, Từ khi tôi biết buồn, từ khi tôi biết sầu. ai đã từng qua cầu, từng ôm bao đắng cay. Ai đã từng yêu rồi mà tình yêu dở dang. Tình yêu đã lỡ làng, tình yêu đã phũ phàng. Hỏi ai không chán chường. Em ơi, đường vào tình yêu như thiên tai mở lối đầy cỏ lạ hoa thơm, chứ có mấy khi người ta tưởng tượng cảnh điều hiu tâm. Tôi sẽ dẫn đưa ta vào cửa ngõ hận thương buồn. Đó là bài toán khó của tình yêu mà kẻ dẫn thân đang cúi nghe mặt náo nùng. Vài giọt lệ lăn dài trên má, để lòng nghẹn ngào khóc nỗi biệt ly. Em ơi, em có biết không, anh là một khách lạ mới yêu, nên mơ ước thật nhiều mộng đẹp. Nhưng cuối cùng bao cảnh đời khắc nghiệt, bắt kẻ yêu nhiều phải học thêm chữ khó. Anh ơi, em khóc nhiều hơn nữa khi mẹ bảo rằng anh chẳng thương. Vì em nghèo khó anh sang cả, phải chọn nơi nào tương xứng hơn. Thế là sau đó chẳng bao lâu, một lễ vui mở ra nơi đầu hẻm phố, để rứt khỏi lòng anh vĩnh viễn bóng người yêu mà bao tháng năm anh ấp ủ đợi chờ. Không biết người yêu anh có để giây phút nhớ nhung về một kỷ niệm xa mờ, hay đang hoan hỉ cười vui khi trái tim tròn áo cưới và
và cùng chồng lên chiếc xe hoa. Trong lúc đó thì ở lầu cao với niềm đau vô tận, anh cố tìm đôi mắt của người anh yêu mến, nhưng em không bao giờ ngẩng mặt để nhìn anh.